thở vào. Tôi ý thức tôi đang thở vào. Thở ra, tôi ý thức tôi đang thở ra. Vào, ra. Breathing in, I'm aware that I'm breathing in. Breathing out, I'm aware that I'm breathing out. In, out. Thở vào, hơi thở vào càng sâu. Thở ra, hơi thở ra càng chậm. Sâu, chậm. Breathing in, my in-breath grows deep. Breathing out, my out-breath goes slowly. Deep, slow. Thở vào, an trú trong hiện tại. Thở ra, giây phút đẹp tuyệt vời. Hiện tại, tuyệt vời. Breathing in, I dwell in the present moment. Breathing out, I know that this is a wonderful moment. Present moment, wonderful moment.
take some time to release and massage your legs. Và xin thông báo cho đại chúng, vị nào có sao phong, xin nhớ tắt sao phong hoặc chuyển qua chế độ rung để mình giữ buổi lễ thanh tịnh và trang nghiêm. Reminder for those who have a cell phone, please make sure you turn off your cell phone so that keep the atmosphere of the ceremony serene. Thank you. Stand up. Stand up.
200 hương đốt. Please turn to page 0, the song The Fragrance of the Incense. Trăm hương đốt sóng ngát mười phương, nguyện nguyện kinh đứng nghiêm từ vô lượng, cầu cầu xin chứng tâm thành chúng con. Vầng vầng khói kết mây lành cúng dường, đạo nhiệm màu đã lan truyền nơi cùng nơi. Nhờ chân lý chúng sanh đều thoát luân hồi, đồng quý kinh quỳ dưới đại sen, dâng hóa thơm tinh khiết màu thắm tươi cành. Đại quang minh sáng huy hoàng trang nghiêm, hơn mười phương điều ngự hào quang an lành. Nhìn đạo uyên chuyên soi khắp cùng quần sanh, phần nào đồng cùng nhau tu tinh tâm mau viễn thành. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nguyện tự diệu hương vân biên mãn thập phương giới, cúng dường nhất thiết Phật tôn pháp chư Bồ Tát vô biên thanh văn chung, cập nhật thiết thanh hiền duyên khởi quang minh đài, xưng thanh tán phần sự phổ hưng chư chúng sanh, giải phát bồ đề tâm viền lý chư vọng nghiệp, viên thành vô thượng đạo. Tự thời đệ tử chúng đặng phung tụng kinh chú, xưng tán hồng danh, tam tự công đức nguyện thập phương thường trụ tam bảo. Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật, từ bi tiếp độ hương linh Huỳnh Văn Nam pháp nhân Trơn Nguyên, Huỳnh Văn Húc pháp nhân Minh Tịnh, Hồ Tăng Thuận Thạch Phùng Đồng Thị Hương pháp nhân Hoàng Hoa, Trần Thanh Võ Văn Vừa Phạm Thị Phải Thái Thanh Trường Trịnh Thị Hương, Đăng Mông Khương pháp nhân Diệu Linh Đinh Hồng Tiến pháp nhân Diệu Quang, Trần Tư Dân Dương Văn Vinh, Quân Trô Chen Nguyễn Thị Bình pháp nhân Từ Phúc An, Phạm Thị Ngương pháp nhân Diệu Tâm, Vương Đa Tài Trần Kim Trung pháp nhân Ngọc Định, Lưu Ấn Quang Nguyễn Đức Brian Lam, Cô Văn Thành Cao Erin Nguyễn Chư Hương Linh phiền não đoạn diệt,
Nghiệp chướng tiêu trừ tốc xả mê độ siêu sanh tịnh độ ngưỡng kỳ trư Phật từ bi phóng quang tiếp độ hương linh vãng sanh cực lạc quốc. Thử nguyện kỳ an chư Phật tử lưu thị mỹ lê thánh thọ pháp nhân tuệ dần chư đi linh sam pháp nhân tự đàn trần thị một pháp nhân tự tâm an huỳnh tạc đu Vũ Nam Nguyễn Thị Hoa pháp nhân Diệu La Nguyễn Thanh Vân Đoàn Tuấn Kiệt pháp nhân Huệ Phước Lâm Di Thái Rê Minh Trần Lý Văn pháp nhân Trơn Nhã Đàm Thị Bản pháp nhân Diệu Minh Hồ Thị Phụng pháp nhân Từ Chuyên Sú Sanh Hy Nguyện Phú Đông Trần Phạm Thái Anthony pháp nhân Thiện Phước Trần Kiển Tính Huỳnh Thị Tuyết Huệ pháp nhân Diệu Tú Trần Nhật Phủ pháp nhân Minh Hoàng Hoàng Thị Hương Giang Trần Hoàng Nhật Nhi Trần Hoàng Nhật Khang Vương Hải Sinh Huỳnh Thị Hòa pháp nhân Từ Ẩn Thuần Cao Nhung Nguyễn Thị Kim Phượng pháp nhân Từ Hòa Lê Thị Cậy Tô Phụng Hiệp Huỳnh Văn Bảo pháp nhân Thanh Pháp Nguyễn Thị Kim Phụng pháp nhân Từ Hoa Nguyễn Thị Xuân pháp nhân Diệu Nhiên Ngộ Thị Thành Trần Thị Một Nguyễn Văn Phước Anne Elizabeth Peterson Marie Petit Watt Mộc Dù Nguyện chư Phật tử phiền não đoàn diệt nghiệp trưởng tiêu trừ thượng hoạch kiết tường vĩnh vô khổ hoạch ngưỡng mong Phật trí cao vời từ bi chứng giác. Nam mô chứng minh sư Bồ Tát. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát. Nam mô đạo tràng hội thượng Phật Bồ Tát. Xin tốt như hoa sen rạng ngời như bắt đầu. Xin quay về nương náu bậc thầy của nhân thiên. Sen quy nà đài giang ngộ hào quang chiếu rạng mười phương trí tuệ vượng tầm pháp giới từ bi thâm nhuận non sông vừa thấy chung nhân điều trăm ngàn phiền não sạch không hướng về tán dương cộng đức tinh chuyên đạo nghiệp vung trồng nhân tâm kinh lệ bùng pháp tăng thượng trụ trong mười phương. Nhân tâm kinh lệ đức bổn sư bổn thính ca mâu ni. Nhân tâm kinh lệ liền vì
sư qua các thời đại từ Tây Trung Việt Nam và hải ngoại. Mời đại chúng an tọa. Please be seated. Mời đại chúng mở kinh trang số 4. Please turn the chanting book to page 4. Nam mô tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Nam mô tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Nam mô tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. The Dharma is deep and lovely. We now have a chance to see, study, and to practice it. We vow to realize its true meaning. Nam mô Đức Bổn Sư Bổn Thích Ca Mâu Ni. Nam mô Đức Bổn Sư Bổn Thích Ca Mâu Ni. Nam mô Đức Bổn Sư Bổn Thích Ca Mâu Ni. Pháp Bổn Cao Siêu Mẫu Nhiệm Cơ Nhiệm Mây được thọ trì. Xin nguyện đi vào niệm tuệ tinh thông giáo nghĩa vì kinh tinh yêu bát nhã ba la mật đa Bồ Tát quán tự tại khi quán chiếu thâm sâu bát nhã ba la mật tương diệu pháp trí độ bằng
cho nên trong tánh không không có sắc thọ tưởng cũng không có hành tướng, không có nhãn nhị tỳ thiệt thân ý xấu căn, không có sắc thanh hương vị xúc pháp xấu trần. 18 giới từ nhãn đến ý thức không hề có vô minh, không có vô minh cho nên không lão tử, cũng không hết lão tử, không khổ tam nhiệt đạo, không đi cũng không đắc vì không có sa đa khi một vị Bồ Tát đương diệu pháp trí độ. bát nhã ba la mật thì tâm không chướng ngại. Vì tâm không chướng ngại nên không có sợ hãi, xa lìa mọi mộng tưởng, xa lìa mọi điên đạo, đạt niết bàn tuyệt đội trừ vô trong ba đời diệu pháp trí độ. Bát nhã ba la mật nên đấng vô thượng giác vậy. nên phải biết rằng Bát nhã ba la mật là linh chú đại thần, là linh chú đại minh, là linh chú vô thượng, là linh chú tuyệt nên là chân lý bất vọng, có năng lực tiêu trừ tất cả mọi khổ nạn. Cho nên tôi muốn thuyết câu thần chú trí độ bát nhã ba la mật. Nói xong Đức Bồ Tát liền đọc thần chú rằng ga tê ga tê ga tê ma ra sam ga tê mô đi sa ga tê ma ra ga tê sam ga tê mô đi sa ga tê ma ra sam ga tê mô đi sa. Kính mời đại chúng lắng nghe Kinh soi gương. Đây là những điều tôi được nghe vào thời mà tôn giả Đại Mục Kiền Liên đang cư trú giữa những người thuộc bộ tộc Baga ở vườn Nai. Hôm ấy, tôn giả Đại Mục Kiền Liên gọi các vị khất sĩ: "Này các bạn đồng tu." Các vị khất sĩ trả lời: "Có chúng tôi đây, đại huynh." Tôn giả Mục Kiền Liên nói: "Này các bạn đồng tu, giả sử có vị khất sĩ thỉnh cầu các vị khất sĩ khác, nói rằng: Xin các bạn đồng tu hãy chuyện trò với tôi. Tôi mong rằng tôi được các bạn đồng tu thương tưởng và chuyện trò với tôi. Nếu vị khất sĩ ấy là người mà kẻ khác khó nói chuyện với được, nếu vị ấy là người có những tính nết làm cho kẻ khác không muốn nói chuyện với được, nếu vị ấy là người thiếu kiên nhẫn, thiếu cởi mở, không có khả năng tiếp nhận những lời phê bình, những lời khuyên bảo và dạy dỗ của các bạn đồng tu phạm hạnh, thì các vị này xét rằng không thể nói chuyện với vị ấy, không thể dạy bảo vị ấy, không thể đặt niềm tin vào vị ấy. Này các bạn đồng tu, vì những tính nết nào mà một vị khất sĩ bị coi là một người mà kẻ khác khó nói chuyện với được? Ở đây, này các bạn đồng tu, nếu một vị khất sĩ bị vướng vào tà dục, bị tà dục lôi kéo, thì đó là một nguyên do khiến các bạn đồng tu khó nói chuyện với vị ấy. Và đây là những nguyên do khác khiến cho các bạn đồng tu không nói chuyện được với mình. Hoặc vị ấy chỉ biết khen mình và chê người, hoặc vị ấy dễ nổi giận và bị cơn giận chi phối, rồi vì giận mà ôm ấp một nỗi hiềm hận, hoặc vị ấy vì hiềm hận mà trở nên cáu kỉnh, hoặc vị ấy vì hiềm hận mà nói những lời cáu kỉnh, hoặc vị ấy lên án người bạn đồng tu đã chỉ ra cho mình lỗi mình đã phạm, hoặc vị ấy miệt thị người bạn đồng tu đã chỉ ra cho mình lỗi mình đã phạm,
Hoặc vị ấy chỉ trích trở lại người đã chỉ ra cho mình lỗi mình đã phạm, hoặc vị ấy chất vấn trở lại người đã chỉ ra cho mình lỗi mình đã phạm, hoặc vị ấy tránh né bằng cách đặt ra những câu hỏi cho người đã chỉ ra cho mình lỗi mình đã phạm, trả lời ngoài vấn đề để lộ sự bực bội, giận dữ và bất mãn của mình. Hoặc vị ấy không giải thích thỏa đáng hành động của mình cho người đã hỏi mình về lỗi lầm mình phạm phải. Hoặc vị ấy thô tháo và có ác ý, hoặc vị ấy ganh ghét và sang tham, hoặc vị ấy mưu mô và lường gạt, hoặc vị ấy cứng đầu và tự kiêu, hoặc vị ấy có vẻ thế tục, vướng vào thế tục, không biết buông bỏ. Này các bạn đồng tu, đó là những thói tật làm cho một vị khất sĩ tự cô lập hóa, khiến cho các bạn đồng tu không nói chuyện được với mình. Nhưng này hỡi các bạn đồng tu, nếu có một vị khất sĩ thỉnh cầu các vị khất sĩ: xin các bạn đồng tu hãy chuyện trò với tôi mong rằng tôi được các bạn đồng tu thương tưởng và chuyện trò với tôi. Nếu vị khất sĩ này là người mà kẻ khác có thể dễ dàng nói chuyện với được, nếu vị ấy có những đức tính tốt khiến cho kẻ khác có thể dễ dàng nói chuyện với được, nếu vị ấy là người kiên nhẫn, cởi mở, có khả năng tiếp nhận những lời phê bình, khuyên bảo và dạy dỗ của các bạn đồng tu phạm hạnh, thì các bạn đồng tu sẽ xét rằng họ có thể nói chuyện với vị ấy, có thể dạy bảo cho vị ấy, có thể đặt niềm tin vào vị ấy. Này các bạn đồng tu, vì những đức tính, những nguyên do nào mà một vị khất sĩ được xem là một người mà kẻ khác có thể dễ dàng gặp và dễ dàng nói chuyện với được? Ở đây, này các bạn đồng tu, nếu một vị khất sĩ không vướng vào tà dục, không bị tà dục lôi kéo, thì đó là một đức tính khiến các bạn đồng tu có thể dễ dàng tới với vị ấy và nói chuyện với vị ấy. Và đây là những đức tính khác khiến cho các bạn đồng tu có thể dễ dàng nói tới với mình và nói chuyện với mình. Hoặc vị ấy không tự khen mình và chê người, hoặc vị ấy không dễ nổi giận và không bị cơn giận chi phối, rồi vì không giận cho nên không ôm ấp một nỗi hiềm hận, hoặc vị ấy vì không hiềm hận cho nên không cáu kỉnh, hoặc vị ấy vì không hiềm hận cho nên không nói những lời cáu kỉnh, hoặc vị ấy không lên án người bạn đồng tu đã chỉ ra cho mình lỗi mình đã phạm, hoặc vị ấy không miệt thị người bạn đồng tu đã chỉ ra cho mình lỗi mình đã phạm, hoặc vị ấy không chỉ trích trở lại người đã chỉ cho mình lỗi mình đã phạm, hoặc vị ấy không chất vấn trở lại người đã chỉ cho mình lỗi mình đã phạm, hoặc vị ấy không tránh né bằng cách hỏi người đã chỉ cho mình lỗi mình đã phạm những câu hỏi khác, không trả lời ngoài vấn đề, không để lộ sự bực bội, giận dữ và bất mãn của mình, hoặc vị ấy giải thích được một cách thỏa đáng hành động của mình cho người đã hỏi mình về lỗi lầm mà mình đã phạm, hoặc vị ấy không thô tháo và không có ác ý, hoặc vị ấy không ganh ghét và sang tham, hoặc vị ấy không mưu mô và lường gạt, hoặc vị ấy không cứng đầu và tự kiêu, hoặc vị ấy không có vẻ thế tục, không vướng vào thế tục và lại có khả năng buông bỏ. Này các bạn đồng tu, đó là những đức tính làm cho một vị khất sĩ được xem là một người mà kẻ khác có thể dễ dàng tới với được và dễ dàng nói chuyện với được. Này các bạn đồng tu, vị khất sĩ cần phải đối chiếu tự ngã với tự ngã mà tư lượng như sau: người ấy vì có tà dục và bị tà dục lôi kéo, cho nên ta thấy người ấy không dễ chịu và ta không ưa thích người ấy. Cũng như thế, nếu ta có tà dục và bị tà dục lôi kéo, thì kẻ khác thấy ta không dễ chịu và họ sẽ không ưa thích ta. Này các bạn đồng tu, sau khi biết rõ điều này, ta cần phải phát tâm như sau: tôi quyết định không ôm ấp tà dục và không để cho tà dục lôi kéo. Điều này cũng đúng và cũng cần được thực tập trong các trường hợp khác như khen mình, chê người, nổi giận và bị cơn giận chi phối, vân vân. Này các bạn đồng tu,
Vị khất sĩ cần phải đối chiếu tự ngã với tự ngã mà tư lượng như sau: trong giờ phút này, ta có đang ôm ấp tà dục và ta có đang bị tà dục lôi kéo hay không? Và nếu trong khi tư lượng mà vị khất sĩ thấy được rằng trong giờ phút này ta đang ôm ấp tà dục và ta đang bị tà dục lôi kéo, thì vị khất sĩ ấy phải tinh tấn để đoạn trừ tâm hành bất thiện đó. Và nếu trong khi tư lượng mà vị khất sĩ thấy được rằng trong giờ phút này ta không đang ôm ấp tà dục và ta đang không bị tà dục lôi kéo, thì vị khất sĩ ấy hãy sống với tâm niệm hân hoan và biết mình cần tu học tinh tấn để nuôi dưỡng thêm những tâm hành tốt đẹp như thế. Điều này cũng đúng và cũng cần được thực tập trong các trường hợp khác, như trong trường hợp không khen mình, chê người, không nổi giận, và vì vậy không còn bị cơn giận chi phối, vân vân. Này các bạn đồng tu, nếu trong khi quán chiếu, vị khất sĩ thấy rõ ràng trong tâm mình các tâm hành bất thiện chưa được đoạn trừ, thì vị ấy phải nỗ lực tinh tấn để đoạn trừ. Còn nếu trong khi quán chiếu, vị khất sĩ thấy rõ rằng trong tâm mình các tâm hành bất thiện đã được đoạn trừ, thì vị ấy hãy sống với tâm niệm hân hoan và biết mình cần tu học tinh tấn để nuôi dưỡng thêm các tâm hành tốt đẹp như thế. Này các bạn đồng tu, cũng như một người thanh niên hay một cô thiếu nữ tuổi còn thanh xuân, còn ưa trang điểm, thường ưa ngắm mặt mình trong một tấm gương thật trong, thật sáng, hoặc trong một bát nước thật trong, thật sáng. Nếu thấy một vết bẩn nào trên mặt, người ấy sẽ lau rửa vết bẩn ấy đi. Còn nếu không thấy một vết bẩn nào trên mặt, người ấy sẽ lấy làm bằng lòng và tự nhủ: tốt lắm, mặt ta rất sạch. Cũng như thế, này các bạn đồng tu, trong khi tư lượng thấy các tâm hành bất thiện còn chưa được đoạn trừ, vị khất sĩ sẽ tinh tấn đoạn trừ chúng. Còn nếu trong khi tư lượng thấy các tâm hành bất thiện đã được đoạn trừ, vị khất sĩ sẽ được sống trong tâm niệm hân hoan và biết mình cần tu học tinh tấn để nuôi dưỡng thêm các tâm hành tốt đẹp như thế. Tôn giả Đại Mục Kiền Liên nói như thế, các vị khất sĩ hân hoan tin tưởng và tiếp nhận những lời nói ấy của Thầy. Discourse on measuring and reflecting. I heard these words of the Buddha one time when he was staying with the Bhaga people in a Sumasumar-giri in a deer park in the Sakala Grove. The Venerable Mahamoggallana addressed the bhikkhus, "My friends." "Yes, friend," they replied to the Venerable Mahamoggallana. The Venerable Mahamoggallana spoke as followed: "My friends, suppose there is a bhikkhu who says to the other bhikkhus, 'Please talk to me, reverend bhikkhus. I want you to offer me guidance.' If he is difficult to talk to, endowed with qualities that make him difficult to deal with, impatient, intolerant, not good at accepting constructive criticism, or the words of advice and instruction from friends in the practice, then those who practice with the path of sublime conduct with him will think he is not one to be spoken to, he is not one to be instructed, he is not someone to have confidence in. What are the qualities that make someone difficult to approach? My friends, a bhikkhu who is attached to wrong desires and is controlled by wrong desires is difficult to approach and talk to. These are other reasons that make it difficult to approach and talk to him. A person praises himself and despises others. He is easily angered and mastered by his anger. Because he is angry, he bears a grudge. Because he is angry, he is bad-tempered. Because he is angry, he speaks in a bad-tempered way. He accuses one who has corrected him. He disparages one who has corrected him. He corrects in turn one who has corrected him. He evades the criticism by asking another question. He changes the subject. He manifests ill temper, anger, and sulkiness. He does not succeed in explaining his behavior when corrected. He is unmindful and ill-willed. He is jealous and greedy.
He is hypocritical and deceitful. He is stubborn and arrogant. Or he is worldly and clings to things that belong to this world and finds it difficult to let go. These, my friends, are the habit energies that make it difficult to approach and talk to him. My friends, suppose there is a bhikkhu who requests of other bhikkhus, "Please talk to me, reverend bhikkhus. I want you to offer me guidance." If he is easy to talk to, endowed with qualities that make him easy to deal with, patient, tolerant, open, and able to accept constructive criticism or words of advice and instruction from friends in the practice, then those who practice the path of sublime conduct with him will think, he is someone we can talk to, someone we can instruct, someone we can have confidence in. What are the qualities that make someone easy to approach? My friends, a bhikkhu who is not caught in wrong desires and is not controlled by wrong desires is easy to approach and talk to. He does not praise himself and despise others. He is not easily angered or mastered by his anger. Because he is not angry, he does not bear a grudge. Because he is not angry, he is not bad-tempered. Because he is not angry, he does not speak in a bad-tempered way. He does not accuse one who has corrected him. He does not disparage one who has corrected him. He does not correct in turn one who has corrected him. He does not evade criticism by asking another question. He does not change the subject. He does not manifest ill temper, anger, and sulkiness. He succeeds in explaining his behavior when corrected. He is not jealous and greedy. He is not hypocritical and deceitful. He is not stubborn and arrogant. He is not worldly, nor does he cling to things that belong to this world, and he does not find it difficult to let go. These, my friends, are the qualities that make it easy to approach and talk to him. My friends, one should infer one's own state by considering the state of others in the following way. That person has wrong desires and is controlled by his wrong desires. Therefore, I do not find him easy to approach. If I had wrong desires and were controlled by those wrong desires, others would not find me easy to approach. When one sees this clearly, one should make the following determination. May I not be attached to wrong desires or be controlled by those wrong desires. This method of reflection needs to be practiced in other cases, such as praising oneself and despising others, being easily angered and mastered by anger, and so on. My friends, this is how a bhikkhu should reflect on himself. At this moment, am I attached to wrong desires and controlled by wrong desires? If when a bhikkhu reflects in this way, he knows that at this moment I am attached to wrong desires and controlled by wrong desires, then he should practice diligently to put an end to these unwholesome mental formations. If, on the other hand, when he reflects, he knows that at this moment I am not attached to wrong desires and not controlled by wrong desires, then a bhikkhu should live with a feeling of happiness, and he should practice diligently to nourish and increase these wholesome mental formations. This method of reflection needs to be practiced in other areas, such as praising oneself and despising others, becoming easily angered and mastered by anger, and so on. If, my friends, when he reflects, a bhikkhu sees clearly that he has not yet given up all these unbeneficial qualities, then he should practice diligently to give them all up. If, when he reflects, a bhikkhu sees clearly that he has given up all these unwholesome mental formations, then he should live with a feeling of happiness, and he should practice diligently to nourish and increase these wholesome mental formations. It is like when a young person who is fond of adorning himself contemplates his face in a mirror or a bowl of clear water. If he sees dirt or a blemish on his face, he tries to clean it. If he does not see dirt or a blemish, he thinks to himself, "It is good, my face is clean." So, my friends, if a bhikkhu reflects and sees that all these unwholesome mental formations have not yet been given up,
then he practices diligently to give them all up. If he sees that he has given them all up, he feels happy about this and knows that he needs to practice diligently in order to nourish and increase these wholesome mental formations. The Venerable Mahamoggallana had spoken. The bhikkhus were delighted, and they accepted the teacher's words of full confidence. Mời đại chúng mở kinh trang số 16, bài tụng hạnh phúc. Trang số 16, please turn to page 16, the recitation on happiness. Chúng con được ngồi đây trong phúc dạy hiện tại, bảo bọc bởi tăng thân, thấy mình thật may mắn sinh ra được làm người. Con sớm gặp chánh pháp hàng Bồ Đề tươi tặng, lại có duyên được sống hòa trong tăng thân, năng lượng của tăng đoàn giới luận và quy nghi đang bảo hộ cho con trong để gây lầm lỗi, không bị nghiệp xấu đẩy đi về nẻo tối tăm, lại được cùng bạn hiền đi trên đường chân thiện, có ánh sáng chiếu soi của Bụt và Bồ Tát. Tuy có mặt trong con nhưng hạ giống khổ đau, việc nào và tập khi những chánh niệm hiện tiền vẫn thường luôn biểu hiện, giúp cho con tiếp xúc với những gì màu nhiệm có mặt trong tự thân và có mặt quanh con, sáu căn còn đầy đủ, mà thấy được trời xanh, tai nghe tiếng chim hót, mỗi người thấy hương trầm mà lưỡi đẹp được pháp vị, thế ngồi con vững chãi
hướng bằng tâm lòng lân bằng nhìn và nghe như thế là hạnh của Bồ Tát, thế làm với nhà. Khổ đau trong lòng người đem lại niềm an lạc về cho cả hai phía. Chúng con ý thức rằng chính phiền não si mê làm cho thế giới này trở thành nơi hóa cùng, nếu tu tập chuyển hóa chế tác được hiểu điện cảm thông và thương yêu, chúng con sẽ tạo đường tình độ ngay nơi này. Dù cuộc đời vô thường, dù sinh lão bệnh tử, đã có đường đi rồi, con không còn lo sợ. hạnh phúc thấy được Sống trong tăng đoàn thế tôn, được hành trì giới định, sống vững chãi thành thơi trong từng giây từng phút của cuộc sống hàng ngày. và trực tiếp tham gia vào sự nghiệp độ sinh của Bụt và Bồ Tát. Giờ phút này quý Bảo báu niệm đến tràng dân xin lại lại Đức Thế Tôn chứng minh và nhiếp thọ. Trí tuệ vương lên đó miệng
Nguyện ngày an lành đêm an lành, ngày đêm sáu thời đều an lành lành trong mỗi giây mỗi phút, cầu ơn tam bảo lương che chở. Nam mô Đức Bồ Tát Tiêu Tai Giác Kiến Tường. Nam mô Đức Bồ Tát Tiêu Tai Giác Kiến Tường. Nam mô Đức Bồ Tát Tiêu Tai Giác Kiến Tường. Con về nước tựa môn, người đưa đường chỉ lối cho con trong cuộc đời. Con về nước tựa pháp, con đường của tình thương và sự hiểu biết. Con về nước tựa tăng đoàn thể của người nguyện sống cuộc đời tình thương, trì tông kính tâm diệu, tạo công đức vô biên, để tự sinh hồi hướng cho chúng sanh mọi miền. Pháp môn sinh nguyện hợp, với nghĩa sinh nguyện đền phiền não. xin nguyện đoàn hòa bùng sinh chứng Mời đại chúng xả chân trước khi mình đứng lên. Please release your legs before we stand up. In gratitude to our parents who give us life, our nation that keeps us safe, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con nhân cha mẹ sanh thành quốc dân bảo hộ, cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong 10 phương. In gratitude to our ancestors, friends, and people who support us on our path, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con nhân sư trường giáo huấn liệt vì tỉnh thí đàn na, cúi đầu kính lễ tam bảo thường trụ trong 10 phương. In gratitude to all living beings in the animal, plant, and mineral worlds, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions.
Đệ tử chúng con nhớ mọi loài chúng sanh cây cỏ đất đá, cúi đầu kính lễ tam bảo thượng trụ trong mười phương. Mời đại chúng an tọa. Please be seated. A Di Đà Phật. Kính thưa đại chúng, sáng nay thì chúng ta sẽ không có pháp thoại bằng tiếng Việt, chỉ có pháp thoại bằng tiếng Anh thôi. Cho nên mời đại chúng mình cố gắng mình hoan hỷ để yểm trợ cho các em nghe bằng tiếng Anh. Mời đại chúng mình chắp tay để niệm Phật trước buổi pháp thoại sáng hôm nay. Please join your palms to recite the name of the Buddha. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Mâu Ni Phật. So good morning, dear friends, and welcome to our monastery, the Trúc Lâm Monastery. Today is the 13th of November in the year 2022. Hope everyone's doing well this morning. So like I shared today, we won't have a Dharma talk in Vietnamese. It will just be in English. So hopefully, I hope that everyone can take some time to listen, and hopefully we can learn something from the sharing this morning. On Friday, we had a Remembrance Day, and for those who don't, I guess, celebrate it, it's a day that we acknowledge the courage, those who sacrificed and who served the country. But it's also a time for us to acknowledge our own responsibility, right? Which is to continue to work for what they sacrificed for peace. That was very difficult to achieve at that time. And as Buddhists, we know that peace doesn't start in society. It starts with every single person, in each and every one of us. True peace begins with us, from us to our families, to our friends, and then greater. And it's always possible to create peace, but it requires a lot of strength. It requires practice, and especially in times it can be very difficult. And to some people, being peaceful, being nonviolent, it means that you're passive. It means that you're very weak. But I think in truth it's the opposite. Practicing peace, practicing nonviolence, it's not passive. It's something that's very active. If you want to practice peace, if you want peace to be alive in you, you have to actively cultivate your compassion, your understanding. You have to cultivate your peace, your love. And even in the face of,
misconceptions and conflict. Even when people threaten or attack you, you have to find a way to practice peace. Practicing peace in times of war, it requires you to be courageous. And some people might say, oh, I'm an angry person, or I don't think I can practice being peaceful, or I have to retaliate, or I have to respond. But I know that everybody can practice nonviolence. It just takes practice. It takes time. And to do that, you first have to recognize that deep within your consciousness, right? Deep in your consciousness, you have seeds of compassion and you have seeds of violence. We had a short chanting earlier, talking about how we water different seeds in us. So you can think of your mind as like a garden. If you think of your mind as like a garden, and in that garden there's a place that contains all kinds of seeds. There's seeds of joy, understanding, forgiveness, mindfulness. And on the other side, you also have seeds of ignorance. You have seeds of fear. You have seeds of hatred. We all have them, so you don't have to be ashamed. But we realize that at any given moment, we can behave with either violence or compassion, depending on the strength of the seeds that are within us. When the seeds of anger, when the seeds of violence, when the seeds of fear are watered to us several times a day, they grow stronger, right? Just like when you water a plant, it grows stronger. And so because of that, you're unable to be happy. You're not able to accept yourself. You're not able to accept change. Change is always happening, but if we can't accept change, we just become angry with it. We cannot be happy. We cannot move forward. And when we're unable to accept change, when we're unable to accept if others change, we continue to suffer, and we may make other people suffer as well. In contrast, if you know how to cultivate seeds of compassion, seeds of love, seeds of joy, seeds of understanding, then those seeds also become stronger. And the seeds of violence, the seeds of hatred and fear become weaker. We know that if we water seeds of anger and violence and fear, we lose our peace, we lose our stability. Right? If you ever seen somebody react in a way that's very angry, that's very without any kind of peace, without any kind of love, it seems very uncontrolled. It seems like a very uncontrolled anger. But if we know how to cultivate the right seeds, we nourish that peace within us and around us, and that's the first step to creating a path towards peace. Peace is there for us in every moment. It's just our choice. Right? I often think about, in times of war, I often think about how incredibly toxic the entire concept of war is. For example, in the recent conflict in the Ukraine, and you see Russian soldiers and Ukrainian soldiers, and they're fighting and they're killing each other, and it's sad because that's the part of war, right? And they don't know each other, but they meet and they're already enemies, right? And they came and they're prepared to kill each other because they're told to by their country. And I think maybe even in different circumstances, they could be friends, right? That's what you can always think about.
And I think that that's kind of just the nature of war, right? It turns people into enemies. People who have never met, they kill each other out of fear. War creates so much suffering. Children become orphans, villages and cities are destroyed. And everyone who suffers because of war is a victim. Right? And I know that kind of hatred and ignorance is very contagious, because you even hear it from some people, even out here, who are like, oh, I can't believe they did that. I hate them. I hate the Russians, or I hate them. Like, there's so much hatred that goes around. And so you can see very clearly the seeds of hatred being watered every day. And so you have to be very careful what you see on the media, from your friends, when people tell you, what you hear, what you see. We have to be very mindful of what the kind of content that we consume. And I think that, as many Buddhists will tell you, they share the sentiment, which is that there's no such thing as war for peace. Killing so that there's peace, right? And we know that the first victim of the war is the one who begins the war, the one who perpetrates the war. And it's like Gandhi said, an eye for an eye just makes the entire world blind. Right? So that's the nature of war, and I also want to take some time to talk about the nature of peace. It's rare, but for those of us who practice nonviolence, know that it's possible to live happily. It's possible to live freely, free from hatred, free from, anger with other people, even with those that hate us as well. But to do so, you have to remain calm. You have to see clearly the reality of the situation. Sometimes we have opinions, we have ideas that cloud our judgment, right? They make us think a certain way about a situation that may not be the reality, but because we so strongly believe it, we are unable to see the truth behind it. And peace is not simply the absence of violence, but it's the cultivation of understanding. It's the cultivation of insight. It's the cultivation of compassion, combined with action. When we practice peace, we are also practicing mindfulness, right? The practice of being aware of our thoughts, the practice of being aware of our actions, the consequences of our actions. Mindfulness is at once, simple, and it's very profound. When we are mindful and when we cultivate compassion in our daily lives, if you practice every day mindfulness and compassion, we can have a positive effect on our family. We can have a positive effect on our friends. It's small things when you might not think it's mindfulness, but it's just paying attention. For example, if you go home and you see that your parents are tired, a simple, asking them how they're doing, instead of just going straight to your room and taking care of yourself, but you don't really care about everything else. If you walk by the kitchen and the sink is full of dishes, it's taking a moment to do your part to help take care of the dishes. No one has to ask you to do it, but it's being mindful of that fact, that you see that there's some work that has to be done, and you want to help your family to reduce their stress, it's moments like that where you are mindful of that. It helps to contribute to peace within your family, right? You doing the dishes is one less thing that your parents have to worry about. It's one less thing that your spouse has to worry about. So even though you might not think it's a big deal, for example, keeping the house clean, or helping them out, or asking them how they're doing. It's a very small thing, but it
helps to create peace in a long way. When we practice mindful living, we talk about mindful living and mindfulness, it is an art. Right? And I always use this example. I say it's an art because it's something that we have to consistently practice. For example, when you meditate, some people say, I can never meditate because it's too hard. I don't know how to. Well, if you've only been meditating a day, of course you don't know how to. It's only been a day. You have to give it time. You have to give it your practice. You have to give it your effort. You have to want to do it. Right? You don't have to be a monk or a nun to practice mindfulness. You can practice anywhere you go, right? When you're driving, right? In fact, when you're driving, you should practice being more mindful because it's more safe, right? The more that we are distracted by the things around us, like our phone, maybe the music playing, conversations in the car, it's very easy for us to get into an accident. When you do housework, right, that's also a time for you to be mindful. Sometimes we don't like washing dishes because it's unpleasant. It's not fun to wash dishes. But if you take the time to, and we always teach this in the monastery, if you take the time to actually be mindful with every single dish, that can also be your practice. That can also be your meditation. You don't have to come here and sit on a cushion for 20 minutes before the chanting. You can do it while you're washing dishes. You also don't have to be Buddhist to practice being peaceful, right? The spiritual traditions, the spiritual teachings of all traditions, they all help us cultivate seeds of compassion. They all help us cultivate seeds of nonviolence, of inclusiveness, of reconciliation. They show us the way out of fear, out of conflict. And we know that hatred cannot be stopped by hatred, right? It's a very good example is like if you are angry with somebody and that person just replies to you with anger, you just end up having two people angry with each other, just shouting. But you don't actually end up resolving anything, right? So that's why whenever in the monastery, we always encourage people that when they are angry, just don't say anything. Just allow yourself to breathe and let the person speak. And once the person's done speaking, then you can speak. If two people are speaking at the same time, you're not listening. You're just trying to make your point because you feel that what you have to say is more important than what that person says. But if we stop and we practice deep listening, just listen to what the person says, we have a better chance of understanding what they're saying. We have a better chance of overcoming our differences because we practice listening, because we practice understanding. So the only way out of that violence, out of that conflict, is for us to embrace that practice of peace, to think. So it's not just acting, it's to think with compassion. I know that a lot of people have sometimes lost faith in the teachings, and they might sometimes think that it's outdated, that it's not realistic, right? And instead, people like to invest their time in wealth. They like to make a lot of money, they like to be famous. They think that these things will make them happy. Right? But when you're honest with yourself and you look deeply into your heart, you will eventually see that no matter how much money that you have, how much power that you have, you still live in fear. Right? You're always afraid because that wealth and that fame is not permanent. It's limited. So the only way out of that fear, out of that violence, that conflict, is for you to embrace peace, for you to embrace, to think
and to act with compassion, with love, and with understanding. And that's why we need to make a commitment with ourselves to practice peace and to practice nonviolence. In the monastery, we often encourage people to take the 3 jewels and the 5 trainings, just as a foundational stone for your practice. Right? If you follow the 5 trainings, if you try not to kill, you try not to steal, you try not to cheat, you don't lie, you don't start rumors, you consume mindfully, these are all things that will help to create a very stable, a very peaceful life for you and for your family and for your society. But it's difficult because people are, they're mean and they're greedy and they like to have a lot of things. But it takes every single person to contribute to making society a more peaceful place. But even if you say that you are going to do something, you actually have to do it, right? We cannot just say, I vow to be more peaceful, but then we don't actually do anything to contribute to being more peaceful. Words and thoughts concerning compassion that are not put into practice, it's kind of like when you have beautiful flowers, but it doesn't have a scent. So it's like fake flowers. So it's there and it looks nice, but it doesn't have a scent, it doesn't have a smell. And so that's kind of like if you kind of make a vow, but you don't really make steps to change that situation. And the practice of mindfulness I think it has the power to really change the world. But we have to practice to cultivate our own internal peace, individually and within our relationships. Like I said at the beginning, you have to start this with yourself. And then you practice with your family, your partner, your friends, your neighbors, your coworkers, the rest of society. And only this kind of practice will allow that flower to have a scent, right? And it'll allow the flower of peace to take root in our families and in our societies. And like I said, you don't have to be Buddhist to practice this. You can follow any tradition, you can follow any religion that draws from its own wisdom, right? But at the end of the day, we all have to be more aware of what we consume, the way we work, the way that we treat people, in order to see that whether our daily life expresses the spirit of peace and reconciliation, or whether we're doing the opposite. Because sometimes we feel like, I'm not hurting anybody, I'm not doing anything bad. But we're not really, even though we're not doing anything bad, we're not making anything better, right? And we should always strive to make things better. We should always strive to make more peace. I think that there's hope in future generations. When I see, young peace activists and people who are working towards making a better society. But we need to be able to support those future generations by putting really more effort into our own practice. If we do not take practical measures to bring about a global ethic of nonviolence, we won't have enough strength to face and deal with the difficulties that we may encounter in the future. And so that's why it's very important for us to practice peace right now, in this moment, starting from our own personal lives and then to our families and our society. So that's a little bit of what I want to share this morning.
Thank you for your deep listening and for your practice. And we will see everyone again next week. Thank you. Cảm ơn đại chúng lắng nghe. Bây giờ chúng ta sẽ có cúng lên bên phía này. Vị nào cúng lên mình có thể sắp xếp vào bên kia. Cảm ơn đại chúng.